kg à. Tên nè ở đây tên này tên nè ở đây tới đi. Rồi stop ấy tràn tính mau cổ mình một số cho lên một số rồi chán mát vào cô anh nó mà chúc mừng thẻ cô thế ban hoa với nghe nào bên nào rồi bên ngon ngon bên nhau bên cạnh rất ngon hết ngon đó phóng cái đất xe chạy nắm một đấy còn chưa đấy đừng một trăm một ai cái hôm nay của Prai Chi đây ông Hạ ơi sao anh đang thích nè
chăn này. Dạ nó hao. Mà là chăn này. Chạm bạc nữa đấy. Ngon mà đây mong buồn chiếng này mong buồn chiếng lớn mong nơi kéo ra toàn cái xe này chạm rồi nó rồi sẽ có được màu Bác là cho cô cậu à? Cô cậu à? Cô cậu tập hỏng. Tập ăn bằng thèn. Bác chắc xin nghe vậy? Cho bà lấy chồng. Ủa phải con nó không phê. đấy giờ Dạ. thôi có ngon ngon cái này lư lớn để chắc bán mán mùi mán cạm phó luôn phí phí bát ăn chay ăn chay kiếm bát ốc con mùi được tí thôi ngày mà ba man cá luôn chay ba là mỗi ha rồi hai tập cá ba dòm đấy chứ ba xong cái làm lông xe thì cái lô à đâu đi rồi lông đi là nó ngày mà ngày bên không là nó